mất bóng vậy hả? Nhanh lên, không thua bây giờ. Không thể nào, bàn thắng đấy phải là của mình. Cố lên, cố lên. Kỹ con giỏi lắm, kỹ con giỏi lắm. Sao tự dưng cậu lại ngã vậy? Hình như có quả khô rơi trúng đầu làm tớ phân tâm. Khỉ con giỏi, khỉ con giỏi lắm. Khỉ đã ăn gian. Vừa rồi khỉ đã nhặt sỏi ném sóc, làm sóc ngã để giành bóng. Cũng phải, tự nhiên sóc lại ngã một cách bất thường. Có thật cậu đã ném sỏi vào sóc không khỉ? Sao cậu phải làm thế chứ? Tớ vì chiến thắng mà cậu ném sỏi vào sóc. Nhỡ bạn ấy có bị làm sao thì biết làm thế nào? Khỉ hãy xin lỗi sóc đi. Đúng rồi, đúng đó, khỉ sai rồi. Tớ không có ý xấu. Trong làng có biến. Các con vật